Uvalde, Texas. As a as a police officer, what is your recommendation for a staff, students, and parents? What should they do, and how should they react if we have that scenario? Và anh cũng có khuyến khích đó, là khi mà ví dụ như mà mình có xui lắm, mình có bị một cái chuyện mà có những người cầm súng vào trường học đó, thì các phụ huynh cách mà giúp được cho trường học là phụ huynh mình đừng có lật đật tới liền, mình đừng có vào liền. Thì chút nữa mình sẽ tìm hiểu thêm. We definitely hearing, because of the recent news about the school shooting. Besides those things, like what your role as a school, what are some of the things that you also look out for, like anything that occurs on the campus? It could be from a stranger on campus, a homeless person that's wandered their way onto the campus, from a student not feeling well, to an upset parent, to conflicts within the school district or within the school with student on student, student on teacher, etc., etc. We just have to be flexible. We can't set in stone like this is how we're going to do it all the time, because we don't know what's going to happen all the time. We have to be able to bend and flex. But for the most part, we are prepared and have guidelines in place to help minimize confusion for anybody. Okay. Thì Khang cũng hỏi anh cảnh sát viên Stoffer là một phần nữa là ngoài ra lo về những người là mình có chuyện mà vấn đề mà về đem súng vào trường học đó, thì ảnh còn là một cái vai trò là resource officer, ảnh còn làm gì nữa không? Thì ảnh nói là rất là nhiều điều. Có nhiều lần là mình có thể để ý coi, ví dụ như có một vài người mà vô gia cư mà bước vào khuôn viên của trường, mình cũng phải chú ý về vấn đề đó. Hay là những học sinh có thể là giữa hai học sinh cãi lộn nhau thì mình cũng phải về vấn đề đó. Thì anh nói cái vai trò ảnh không chỉ là lúc nào chỉ là về một người đem súng vào trường không, mà cũng còn rất là nhiều cái safety khác. Và anh nói là lúc nào nhà trường cũng có những cái plan, những cái policy để chuẩn bị. Một lần nữa thì như Khang đang mình nói chung là mình nói riêng là trường Westminster High School, nhưng mà nói chung là mình cũng có rất là nhiều trường học trong nước Mỹ đều có những cái plan này. Nếu mà quý khán giả nào muốn cần biết thêm thì mình lúc nào cũng khuyến khích liên lạc với trường học. So Jason, so quick question. So worst case scenario, right? We have something that, knock on wood, something similar to what happened a few days ago in Uvalde, Texas. What is your recommendation for a staff, students, and parents? What should they do, and how should they react? We try to prepare the best we can by doing trainings. The more we train, the less we'll bleed in combat, is what the saying goes. As far as the students go, we've come up with a plan and the safety plan and the policies for lockdown facilities, ranging from something that happens off campus, something that happens near the campus, and something that actually happens on the campus. And depending on what that scenario is, for instance, if it's something like Texas, we will definitely go into a lockdown. Okay, this is gentlemen. I'll translate that part so that you can reply. Okay. So anh Jason mới nói là thì cái plan mà ví dụ như mà lúc nào cái plan mà safety plan của trường học đều nó chia thành 3 phần. Is it three tier? Three, right? Một phần là ví dụ như là mình có lockdown level, là có thể là mình có một vài người nào ở vòng quanh trường học, thì nó là một cái level khác. So cái level mà coi như là không nguy hiểm nhất á, là có thể là ở trong thành phố có một vấn đề gì, hay là một cái chuyện xảy bắn súng rồi gì đó. Cái đó là cái level 3, và that's level 1, right? Level 1 is something that off campus. The school can still It can still open. Yeah. So level 1 là trường học vẫn mở, nhưng mà phải chỉ cần cẩn thận thôi. Và level 2 là có thể là một người nào gần cái khuôn viên trường học. Level 2, the school closed. It's not closed. But it's very limited. It's restricted. Okay. The movements within the school grounds is restricted. Yeah. Supervision will be escorting people to and from wherever need to. I see. So level 2 á, là có thể là một cái
xảy ra một cái vấn đề gì gần trường học thì cái đó là nhà trường vẫn mở bình thường nhưng mà họ sẽ cẩn thận hơn, và cái level 1 là cái level mà rất là nguy hiểm, là cái đó là phải là lockdown, là trường học đóng cửa. Okay, let's talk about level 1. Okay, let's say if some like we have a level 1. So what would be the level 3? No, level 3. Thầy Khang nói lộn, là level 3 là level cao nhất. Level 3, it's going to be a complete closure of the schools. All movement's going to be restricted unless you're running away from whatever threat that is that's on campus. I don't want to say that we're locked down and nobody's moving, because that's not the goal. The goal is to get away from the threat, to run away, run, hide, fight. Ultimately, the goal is to be safe. If you're able to run away, run away. If you're able to hide and be safe, do so. If you're able to do both, multiple things, then please do so. Don't put yourself in a situation where you're going to get yourself or somebody else hurt. And this is for both staff and students, right? Staff, student, anybody on campus. Thì Khang muốn hỏi anh Jason về cái level 3 đó, tại vì nói chung là cái mà thảm sát ở trường tiểu học ở bên Texas đó, nó là cái level 3, là level cao nhất. Thì anh nói nếu mà trường học nào mà có cái level 3 đó thì mình nên núp, nhưng mà không có phải là mình lúc nào cũng là ngồi im một chỗ, mình phải theo cái tình hình, mình phải theo cái situation. Cái lúc thì nó gọi là 3 điều mà mình nên làm thì what are the 3 things again? You Run, hide, fight. Run, hide and fight, coi như là mình phải theo cái tình hình, cái situation. Nếu mà mình chạy được càng xa cái người mà bắn người có súng thì càng tốt, hay là mình núp, hay là mình nếu mà mình không còn cái cơ hội nữa, mình không có mình không có còn cách mà chạy hay là núp nữa, thì mình nên fight, là mình nên đánh lại, và mình nên regarding to running, let's say there's a situation you can run, where do you recommend staff or student to run? If we're talking about Westminster High School specifically, it's a big campus. So if you know that the threat or threats is far enough away where you can run to a safer location, we want you to do so. If you find yourself, you're running and you find that you don't know where that threat is now, we want you to hide until you're able to run away continuously off campus or into an area of safety. If you're not able to do any of those things, then we expect you to try and fight as best you can, or get out of that area as quickly as you can. Okay. So anh Jason anh nói là nếu mà mình, cái đầu tiên đi ha, nếu mà mình biết cái người mà bước vào trường với cái nguy hiểm đó, mà mình biết chỗ nào thì mình nên chạy càng xa càng tốt. Còn nếu mà mình không biết cái sự nguy hiểm đó từ đâu thì mình nên núp, và nếu mà mình núp mà mình không còn cái chỗ đi nữa đó thì mình nên đánh lại, coi như là mình fight lại. Okay, so regarding to hiding, okay, so hiding is when you don't know where the threat is, right? You hide. So what's the suggestion that where you should hide and what you should do when you hide? Sure. We want you to hide to stay away from the threat. We want you to hide in the closet, in a trash can, in a dumpster, in the classroom. If you get inside of a classroom, obviously there's probably going to be multiple people in the classroom. Once you're inside there, we want you to barricade yourself into the classroom, make it safe, make it difficult for that person or persons or threats to get to you. Okay. Make it as difficult, as hard as, and as difficult as you can to keep them from hurting you or somebody else around you. The harder it is you make it, the quicker or most likely is they're going to move on to the next easier thing. If you make it difficult, they don't have time for that. They're looking for mass casualties in the shortest amount of time. I see. Okay. Thì Khang có hỏi là anh cảnh sát viên Jason Stoffer, thì nếu mà mình núp đó thì mình nên núp ở đâu? Thì anh nói là mình tìm chỗ nào mà núp mà càng xa cái người mà bắn càng tốt. Ví dụ có thể mình vô vào một cái closet mình núp cũng được. So let's imagine in a classroom, right? There's no closet, right? So should they be away from like a window and stuff, or? Each classroom is going to be unique, specifically with Westminster High again. That's why we want you to barricade the windows, barricade the doors, stack tables, stack chairs or whatever you can, backpacks. Stay away from the windows. We don't want you looking out of the window trying to find it. We don't need this going viral on YouTube. We don't need you to be a news reporter. We don't need up-to-date minutes.
If you're able to call us and give us information on who the suspect or suspects may be, a description, what they're using, the direction they're going, that's what we want. We don't want you to put yourself or anybody else in harm's way. What you're going to do is you're going to prevent us from doing what we need to do to stop that threat or threats. If we think that you're in the classroom and we see you and you're flashing your phone or we have you doing something, we don't know who you are, and that's going to be addressed when we come across that. And we don't want anybody to get hurt unnecessarily. What we want you to do is pay attention to our instructions, listen to the school staff, listen to all the announcements, and for parents, check your portal. All the information will be sent to you by the school district and the principals through the portal. Ok, thì Khang nói về cái mà núp á, thì anh nói là mình núp nhưng mà mình phải tìm cách mình block những cái cửa, mình núp càng xa, những cái window càng tốt, và mình không có nên là quay phim đồ đó, thì tại vì hầu hết các em đều có phone, mình nên đừng có quay phim, là tại kiểu như là mình quay phim mình sẽ làm mình sẽ cản cái sự làm việc của cảnh sát, và đặc biệt phụ huynh mình nên chú ý về những cái tin tức mà nhà trường hay là học khu gửi ra liền khi mà mình núp. Thì nói chung là cái đó là cái điều thứ hai mình nên làm nếu mà mình không biết cái threat nó nằm ở đâu, là cái sự nguy hiểm nó nằm ở đâu.